Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 122, sau khi vụ đại nhân xuất hiện, qua lời kể của ông ta, chúng ta mới biết tất cả đều chỉ là cú lửa mà ông ta đã sắp đặt mà thôi. Thế nhưng, khi vụ đại nhân nói ông chính là truyền thừa thủy tinh cầu thì tất cả phải sốc nặng. Ngay lập tức, mọi người liền tò mò hỏi lại. Thế vậy, vụ đại nhân cười nhẹ. Ngay sau đó, bàn tay ông liền đưa ra. Ở trung tâm, bất chợt xuất hiện một quả cầu dần hóa lớn. Lúc này nhìn nó, vụ đại nhân cười lớn nói, muốn có được bảo vật, tất nhiên phải chấp nhận rủi ro, đó là cái giá phải trả. Nghe vụ đại nhân nói vậy, mọi người kinh ngạc, còn ông lão trí năng kia chưa dừng lại ở đây, ngay khi lấy ra truyền thừa thủy tinh cầu, ông liền mở ra. Rất nhanh, ở vị trí trung tâm, trước mắt mọi người liền xuất hiện một quả cầu màu đỏ, sau đó dần hóa lớn lơ lửng giữa không trung. Có lẽ đây mới chính xác là truyền thừa thủy tinh cầu mà mọi người khổ công tìm kiếm, vậy mà lại gặp được vận may. Tuy nhiên, đang trong lúc mọi người bàn luận về truyền thừa thủy tinh cầu thì Ngao Cốt bất chợt nhận được một dòng tin nhắn. Rất nhanh, sau khi nhận được tin tức tới từ quê hương của mình, Ngao Cốt đã liền tiến về phía La Phong cùng mọi người nói: "Lão đại, thuộc hạ có một chuyện phải làm, cần rời đi một thời gian." Nghe vậy, La Phong liền tiến lên đặt tay mình lên vai Ngao Cốt và gật đầu. Nhìn La Phong một lần, Ngao Cốt liền nói lời cảm ơn tới lão đại của mình. Cuối cùng, anh ấy nói lời chào từ biệt La Phong và rời đi. Thế, La Phong nhìn Ngao Cốt rời đi mà trong lòng có chút lo lắng. Tuy nhiên, bà Ba Tháp lại nhìn La Phong nói: "Đáng nhẽ, ngươi không nên tháo chip sinh học của Ngao Cốt sớm như vậy." Nghe thế, La Phong liền đáp: "Có lẽ tộc của Ngao Cốt đã gặp phải nguy hiểm, còn chip sinh học chính là cản trở và hạn chế hành động của họ." Nghe thế, mọi người gật đầu. Rất nhanh, một cuộc bàn luận cũng liền diễn ra. Còn Ngao Cốt, sau khi trở về tộc của mình, rất nhanh, anh ấy đã liền rơi vào trạng thái chiến đấu. Lúc này, trước mắt Ngao Cốt là đối thủ của anh ta, một tên trên đầu có hai sừng trông vô cùng dữ tợn. Rất nhanh, trường kiếm trong tay rút ra, chỉ trong tích tắc, cuộc chiến giữa hai người cũng liền bắt đầu. Lấy tốc độ như tia chớp, cả hai rất nhanh đã lao về đối phương cùng nhau va chạm. Có thể nói, cuộc chiến lần này là vô cùng quyết liệt, đối thủ của Ngao Cốt là rất mạnh mẽ, cầm kiếm trong tay, hắn ta liên tục lao lên cùng cây thương của Ngao Cốt va chạm, khiến Ngao Cốt nhanh chóng bị đẩy lùi. Còn tên kia, sau một hồi dồn ép, thanh âm hắn ta vang lên quát: "Người bỏ mạng cho ta!" Dứt lời, hắn ta cũng liền lao lên đánh thẳng về phía Ngao Cốt. Cũng trong lúc đó, ở tại nơi xa, không lâu sau, phi thuyền rất nhanh đã trở về trái đất. Nhìn ngôi nhà của mình ở gần ngay trước mắt, mọi người sung sướng, vẻ mặt rạng rỡ cũng liền hiện ra. Rời đi rất lâu, La Phong rốt cuộc cũng trở về nhà và đoàn tụ với gia đình của mình. Và rất nhanh, ngay khi La Phong trở về, Tử Hân cùng hai con đã liền chạy ra ôm chầm lấy anh ấy trong niềm hạnh phúc vô bờ. Cứ thế, cả gia đình đoàn tụ, mọi người ôm chặt lấy nhau không muốn tách rời. Thế nhưng đang trong lúc La Phong cùng hai nhóc tỳ của mình chơi đùa vui vẻ thì một chiếc phi thuyền đột nhiên phóng tới. Sau đó từ bên trong phi thuyền, thân ảnh của Ngao Cốt bất ngờ rơi xuống. Ngay lập tức, anh ta liền đi về phía La Phong hành lễ rồi kể lại toàn bộ mọi việc cho La Phong nghe. Nghe xong, La Phong âm thầm cảm thán nói: "Không ngờ gia tộc Nặc Lam Sơn lại tiến hành xâm chiếm nhanh như vậy. Bao nhiêu lần chúng ta rơi vào nguy hiểm, điều này chính là do đám người kia." Dứt lời, sắc mặt La Phong trở nên dữ tợn. Hiển nhiên, anh ấy đã hận tên kia tới tận xương tủy. Lúc này, trong lòng La Phong thầm tự nhủ, bây giờ muốn tiêu diệt đám người Nặc Lam Sơn kia e là chỉ còn một cách. Nghĩ đến đây, ánh mắt La Phong liền nhìn về phía xa xăm. Còn Từ Hân và mọi người vừa mới gặp lại La Phong, họ nhìn thấy sự lo lắng trong mắt của nam nhân kia cũng không vui chút nào. Có lẽ đã có chuyện không hay xảy ra. Đến đây thì hết tập 123 Thôn Phệ Tinh Không. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.